Xin chào mọi người, hôm nay kênh máy chế biến gỗ Quốc Duy xin được giới thiệu đến mọi người máy CNC 50 phay mộng âm dương. Cụm gia công của máy này thường có lưỡi cưa, dao phay router, dao phay tù bi và mũi khoan. Nhờ vậy, máy thực hiện đa dạng hình thức gia công như cưa, phay xẻ rãnh, khoan lỗ cực hiệu quả. Máy tự động gấp phôi và thực hiện gia công theo thiết lập có sẵn, nên tiết kiệm được nhiều nhân công và thời gian. Mọi người ai quan tâm đến máy thì gọi cho Quốc Duy qua 0903600113 nha. Cảm ơn và hẹn gặp lại ở video khác.